mang trong mình nét đẹp hoang sơ và lịch sử độc đáo của Hà Giang. Phố cổ Đồng Văn nằm trên cao nguyên đá Đồng Văn, có độ cao 1.000 đến 1.600 mét. Cách trung tâm thành phố Hà Giang khoảng 140 km về phía bắc, giữa thung lũng, bốn bề núi đá bao bọc. Phố cổ Đồng Văn trước kia thuộc Tổng Đông Quan, Châu Nguyên Bình, phủ Tương Yên, sau thuộc Châu Bảo Lạc. Cuối thế kỷ 19, thực dân Pháp chiếm đóng Hà Giang, tách Đồng Văn ra khỏi Bảo Lạc. Năm 1962, Đồng Văn tách làm 3 huyện: huyện Đồng Văn, huyện Yên Minh và huyện Mèo Vạc. Phố cổ Đồng Văn được hình thành trong nhiều năm từ cuối thế kỷ 19 đến những năm nửa đầu thế kỷ 20. Năm 1887, thực dân Pháp sau khi hoàn thành việc xâm chiếm Hà Giang, nhận thấy Đồng Văn có địa thế trọng yếu, gần biên giới Việt Trung, nên đã chọn nơi đây để xây dựng lỵ sở, đồn bốt, chợ búa, nhà cửa, phục vụ công việc cai quản vùng đất này. Pháp đã thuê thợ từ Tứ Xuyên Trung Quốc sang Đồng Văn xây dựng. Họ đã sử dụng nghệ thuật tạc đẽo đá điêu luyện, biến những tảng đá xanh ở cao nguyên đá Đồng Văn trở thành những viên gạch đá khổng lồ để xây dựng chợ Đồng Văn, tạo ra những tảng kê chân cột với nhiều loại hình dạng, kích cỡ và trang trí các hoa văn tinh xảo. Phố cổ Đồng Văn hiện nay có khoảng 40 ngôi nhà cổ, xếp vào nhau thành 2 dãy dưới chân núi đá. Trong đó có hơn 20 ngôi nhà cổ có niên đại trên dưới 100 năm tuổi. Khi mới hình thành, phố cổ chỉ là nơi sinh sống của một số hộ người Tày, người Mông, người Hoa. Về sau có thêm nhiều người thuộc các dân tộc khác như Kinh, Dao, Nùng, từ các nơi khác về đây xây nhà, lập nghiệp, tạo nên nét văn hóa đa dạng cho khu phố cổ. Mình đang lang thang ở phố cổ Đồng Văn. Đây là phố cổ Đồng Văn về ban đêm. Quả còn khi bay, các tour du này tia nắng, tia mưa cầu mong một năm mới mưa thuận, gió hòa, mùa màng bội thu. Với người Tày, trò chơi ném còn mang ý nghĩa cầu mùa. Nếu ném trúng vòng tròn sinh sôi, mùa màng sẽ bội xuống, người đón còn đón lấy cái may mắn, tốt đẹp, xanh tươi về cái phúc, lộc, họ trong một năm mới tươi vui, tràn đầy hạnh phúc ấm no thịnh vượng. Khu phố cổ Đồng Văn mang đậm dấu ấn kiến trúc truyền thống của cư dân bản địa, kết hợp với lối kiến trúc của người Hoa Nam, Trung Quốc. Kiến trúc và màu sắc của các ngôi nhà trong khu phố cổ độc đáo, với đặc trưng là nhà 2 tầng thấp, gồm tầng gác và tầng trệt, với tông màu là màu xám chủ đạo. Nhà phổ biến là nhà 3 gian, với móng và nền làm bằng đá xanh và đất nện. Sàn tầng 2 làm bằng gỗ, cách nền chừng hơn 2 mét. Tường trình đất là loại tường được đắp thủ công bằng đất sét và được lèn bằng phẳng, chắc chắn. Nhà 2 mái, mái dưới có 2 hàng cột tròn, 2 xà ngang, mái lợp ngói âm dương, loại ngói đặc trưng của những ngôi nhà vùng biên giới phía Bắc. Riêng khu vực chợ Đồng Văn còn có nhiều ngôi nhà kiểu kiến trúc nhà ống để tận dụng mặt tiền giống như phố cổ ở Hà Nội. Từ năm 2006, để thu hút du lịch, huyện Đồng Văn đã tổ chức một số hoạt động ở khu phố cổ. Định kỳ hàng tháng tổ chức đêm rằm phố cổ, chợ đêm, được bà con nhân dân trong khu phố đồng tình hưởng ứng, gây được ấn tượng tốt cho du khách. Trong đó đêm phố cổ thường được tổ chức vào các ngày 14, 15
16 âm lịch. Khi đó, người dân trong khu phố cổ đồng loạt treo đèn lồng đỏ. Tại chợ đêm Đồng Văn, mình đã được một anh đầu bếp người Hơ Mông giới thiệu về món cháo ấu tẩu. Rất là xin lỗi anh vì khi đó thì mình đã vô tình cắm mic nên là không ghi lại được toàn bộ cái lời giới thiệu của anh. Cháo ấu tẩu là một món ăn được làm từ vị thuốc có độc tính là củ ấu tẩu. Nhưng qua cách chế biến của đồng bào dân tộc Mông ở Hà Giang đã trở thành một đặc sản nổi tiếng. Thoạt nhìn không ít người nhầm củ ấu tẩu với củ ấu miền xuôi. Nhưng thực chất đây là cây ô đầu, thường mọc hoang ở các vùng núi cao biên giới phía Bắc của Việt Nam như Lào Cai, Tuyên Quang, Hà Giang, Nghĩa Lộ, Cao Bằng, Bắc Kạn. Loại cây này có độc tính, nhất là ở phần củ. Lượng độc trong củ ấu tẩu có thể làm người ta tê cứng tay chân. Nhưng nếu biết chế biến củ ấu tẩu thì lại trở thành một món ngon bổ dưỡng. Cháo ấu tẩu từ lâu đã được coi là món cháo đặc sản ở Hà Giang. Món cháo này ban đầu là món ăn giải cảm của người Mông. Người dân nơi đây gọi cháo ấu tẩu bởi nó được chế biến từ gạo nương và chân giò lợn đem nấu lẫn với củ ấu tẩu, tạo thành món ăn độc hại. Củ ấu tẩu sau khi được sơ chế, bỏ vỏ, đem ngâm trong nước gạo một đêm, rồi ninh cho nhừ, thì sẽ được đem nấu cùng với cháo. Khi ăn, múc bát cháo ra bát, đập trứng gà, cho thêm một số loại rau thơm như hành, tía tô, trộn đều rồi ăn nóng. Thường một nồi cháo to thì chỉ sử dụng một vài củ ấu tẩu thôi. Vì là vị thuốc nên đặc trưng của cháo ấu tẩu là có vị đắng như tam thất. Tuy nhiên, cái đắng hòa cùng miếng ấu tẩu bùi bùi, dẻo dẻo, quyện với cái ngọt của nước xương ninh và thơm ngậy của trứng, đọng lại thành hương vị ngọt ngào trong cổ, tạo cảm giác lạ miệng và hấp dẫn. Cháo ấu tẩu ở Đồng Văn thì có quanh năm, nhưng đặc biệt chỉ bán vào buổi tối. Bởi lẽ theo kinh nghiệm lâu năm của những người dân ở đây, cháo có tác dụng tốt nhất qua giấc ngủ đêm. Và mình đang có mặt tại chợ Đồng Văn, Hà Giang. Không ai biết chợ Đồng Văn, Hà Giang có từ bao giờ. Cứ vào chủ nhật hàng tuần, những người dân quanh vùng lại đến đây trao đổi, buôn bán các sản vật của nhà trồng hoặc tự sản xuất. Chợ phiên Đồng Văn luôn bắt đầu trong sương mờ và ẩm ướt bởi khí hậu đặc trưng của khu vực này. Có người phải đi từ 3 giờ sáng, vượt qua mấy ngọn núi để xuống cho kịp phiên chợ. Đến phiên chợ, thường cả gia đình sẽ xuống chợ cùng nhau. Các bà, các mẹ tới chợ để buôn bán, mua sắm. Các ông chồng thì đi chợ để giao lưu, uống rượu, ăn thắng cố. Các em nhỏ thì theo bố mẹ đi chơi chợ. Vào ngày chợ phiên, khu phố cổ vốn nhỏ bé tĩnh lặng trở nên náo nhiệt với đủ sắc màu sặc sỡ của trang phục người Dao, Mông, Tày, Nùng, Dáy, Lô Lô đổ về từ các ngả núi xuống chợ. Nét độc đáo ở phiên chợ Đồng Văn là ở những mặt hàng mà đồng bào mang đến chợ. Chủ yếu là những nông sản, sản vật trong vùng
do chính người dân làm ra. Khác với những phiên chợ ở dưới xuôi, người dân đến chợ để mua bán. Đồng bào đến phiên chợ Đồng Văn, ngoài việc mua bán, trao đổi hàng hóa, thì chợ còn là nơi để đồng bào giao lưu, gặp gỡ. Cùng với phố cổ Đồng Văn, khu chợ Đồng Văn nằm đối diện phố cổ, gồm 3 dãy nhà mang đậm nét đặc trưng với tường bằng đá, hàng cột lớn, nhà xây một tầng xếp hình chữ U, mái lợp ngói trên những kết cấu kèo cột bằng gỗ. Năm 1923, khu chợ Đồng Văn đã bị cháy. Người Pháp đã cho xây dựng lại. Ngoài mua bán, trao đổi hàng hóa, bày tỏ tình cảm và thưởng thức ẩm thực, thì người dân còn đến đây để giao lưu, kết bạn. Chợ phiên Đồng Văn là nơi thể hiện rõ nét nhất bản sắc văn hóa của người dân nơi đây. Không chỉ là nơi trao đổi hàng hóa giữa các dân tộc, mà còn là nơi giao lưu của những chàng trai, cô gái. Ngày hội của đồng bào nơi đây, một hình ảnh đẹp mang đậm bản sắc không nơi nào có được. Đến với chợ phiên Đồng Văn, chúng ta còn có thể thưởng thức ẩm thực đặc trưng của người Mông như thắng cố, rượu ngô, cháo ấu tẩu, bánh cuốn nước xương, xôi ngũ sắc, thịt trâu gác bếp, cơm lam Bắc Mê, vân vân. Đây cũng là một trong những không gian văn hóa sinh động, hấp dẫn du khách đến với Hà Giang. Có một điều mà không nhiều người biết, đó là tên gọi Đồng Văn được phiên âm từ tiếng Quan Hỏa, tổng buôn, có nghĩa là cánh đồng buôn bán. Trong lịch sử, đây là trung tâm giao thương của cả huyện Đồng Văn rộng lớn, là đầu mối chính trung chuyển thuốc phiện sang Trung Quốc. Năm 1887, khu vực Đồng Văn bị thực dân Pháp chiếm giữ. Để thuận tiện cho việc cai trị đô hộ, thực dân Pháp đã chia Đồng Văn thành các châu nhỏ. Đứng đầu mỗi châu là một dòng họ thổ ti cai quản. Vùng đất Đồng Văn ngày ấy do thổ ti họ Nguyễn là ông Nguyễn Trấn Quay cai quản. Trước đây toàn bộ khu phố cổ và khu chợ Đồng Văn chỉ là một vùng thung lũng hoang sơ, dân cư thưa thớt. Đến cuối thế kỷ thứ 19, đầu thế kỷ 20, khi người Pháp chiếm đóng Hà Giang, với ý định đưa khu vực này trở thành trung tâm giao thương sầm uất, nên khu phố cổ đã được xây dựng và hình thành. Trong quá trình đó, rất nhiều ngôi nhà cổ lần lượt được xây dựng thành hai dãy nhà bao quanh chợ và kéo dài vào tận chân núi. Đến vùng cao nguyên đá, thăm phố cổ Đồng Văn, thăm chợ phiên vùng cao, mình đã được hòa mình vào dòng văn hóa bản địa. Chợ phiên đúng là nơi thể hiện rõ nét nhất
bản sắc văn hóa của người dân nơi đây. Vào những ngày Chủ nhật hàng tuần, khi chợ phiên được tổ chức, một không khí ồn ào, tấp nập và huyên náo. Những chàng trai, cô gái xúng xính với những bộ váy áo sặc sỡ đi xuống chợ phiên. Họ có thể đi mất nửa ngày đường mới tới chợ. Có người đi chợ để mua bán sản phẩm hàng hóa. Có người đi chợ chỉ để uống rượu, ăn thắng cố. Còn có các thanh niên nam nữ thì đi chợ để giao lưu, tìm kiếm bạn tình. Đây là những biểu hiện đậm nét bản sắc văn hóa chợ của vùng cao Nguyên Đá. Ở đây chúng ta cũng có thể bắt gặp đâu đó hình ảnh người vợ đứng che ô chờ chồng say rượu ngủ ở góc chợ, lề đường. Đó chính là hình ảnh đẹp mang đậm bản sắc không nơi nào có được. Hàng năm, đồng bào nơi đây có 2 ngày lễ lớn là ngày Tết Nguyên Đán và rằm tháng 7 âm lịch. Ngoài ra thì đồng bào cũng tổ chức một số lễ nhỏ như rằm tháng Giêng và các cái ngày lễ cầu chúc cho một năm mới, một mùa vụ mới thành công, may mắn.